Chủ trương đầu tư toàn tuyến dự án đường sắt tốc độ cao trên trục Bắc Nam đã chính thức được Quốc hội thông qua, với tổng mức đầu tư sơ bộ hơn 1,7 triệu tỷ đồng tương đương 67,34 tỷ đô la Mỹ. Đây là dự án có quy mô lớn chưa từng có trong lịch sử, đòi hỏi phải có phương án huy động vốn cẩn trọng. Một trong các giải pháp khả thi là triển khai huy động vốn từ các doanh nghiệp thông qua việc phát triển mô hình đô thị TOD. Mô hình phát triển đô thị TOD tập trung quy hoạch các khu dân cư, thương mại và dịch vụ mật độ cao xung quanh những nút giao thông công cộng lớn, như ga tàu điện hoặc bến xe buýt. Việc áp dụng mô hình này sẽ giúp thúc đẩy phát triển đô thị quanh trạm giao thông, tăng kết nối, giảm ùn tắc giao thông và tối ưu hóa giá trị sử dụng đất. Các khu vực này thường thu hút đầu tư mạnh, gia tăng giá trị bất động sản, tạo nhiều cơ hội việc làm và phát triển kinh tế bền vững. Mô hình TOD là chìa khóa, mở ra phương thức giúp huy động khoảng 40 tỷ đô la Mỹ, tương đương 60% tổng vốn đầu tư của dự án. Phần còn lại có thể huy động các doanh nghiệp theo hình thức đối tác công tư PPP khi thực hiện khai thác một số thành phần dự án. Bên cạnh đó, đường sắt cao tốc Bắc Nam chạy bằng điện, giúp giảm phát thải carbon, nên đủ điều kiện nhận tài trợ từ các nguồn tín dụng xanh. Dự án có đến 23 ga hành khách, sẽ xây dựng đại đô thị tại các ga lớn, có quy mô khoảng 200 đến 400 ha. Đồng thời tích hợp các trung tâm thương mại, văn phòng cho thuê và dịch vụ đa chức năng. Đây là nguồn để khai thác vốn cho dự án. Do vậy, nhà nước, thông qua đấu giá quyền sử dụng đất và cho thuê nhà ga, sẽ tạo ra một nguồn thu lớn. Quý vị và các bạn nghĩ sao về mô hình TOD? Hãy chia sẻ và bình luận cảm nghĩ của bạn bên dưới video. Để ủng hộ kênh, hãy bấm thích video và bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV. Và cũng đừng quên bấm nhận tất cả các thông báo để đón nhận những video mới nhất. Đây là một trong những giải pháp quan trọng để huy động vốn mà không gây áp lực lên ngân sách quốc gia. Tuy vậy, việc triển khai huy động vốn theo mô hình TOD còn mới mẻ tại Việt Nam. Trên thực tế, đã xuất hiện một số mô hình huy động vốn tại các dự án tư nhân, song việc triển khai đồng bộ tại các đại dự án là chưa có tiền lệ. Có ý kiến cho rằng huy động vốn theo mô hình TOD là sai lầm. Quý vị và các bạn nghĩ sao? Hãy cùng Hồ Sơ TV đi tìm hiểu vấn đề này. Nhiều người cho rằng điều này là sai lầm vì chưa nghiên cứu kỹ lưỡng. Đây là dự án đường sắt lớn nhất, phức tạp nhất, nếu không hiểu biết hết, cặn kẽ sẽ dễ có cái nhìn sai lệch. Song, cũng như phân tích nêu trên, TOD là một mô hình mới, muốn triển khai, trước hết cần xây dựng cơ chế đặc thù giống một số dự án, như vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh. Cơ chế đặc thù không chỉ cho mô hình TOD mà còn nhiều thứ khác, bao gồm tiêu chuẩn, giải phóng mặt bằng, đấu thầu, định mức chi phí. Hiện nay nhiều quốc gia trên thế giới đã triển khai thành công mô hình TOD, tạo ra những thay đổi tích cực. Đặc biệt phải kể đến hệ thống giao thông công cộng của Tokyo, Nhật Bản, nổi tiếng với mạng lưới tàu điện, không chỉ là phương tiện đi lại mà còn là động lực chính thúc đẩy phát triển kinh tế và xã hội. Các nhà ga tàu điện ngầm ở Tokyo vừa là nơi đón trả khách, vừa tích hợp trung tâm mua sắm, nhà hàng và văn phòng, thu hút hàng triệu lượt khách mỗi ngày. Tại Hồng Kông, Trung Quốc, mô hình TOD được triển khai thông qua chiến lược tài sản đường sắt kết hợp chặt chẽ giữa giao thông đường sắt và đầu tư bất động sản. Nhờ cách làm này, Hồng Kông không chỉ xây dựng được hệ thống tàu điện hiện đại mà còn tạo ra nguồn thu đáng kể từ các khu thương mại, dân cư, dịch vụ gắn liền với các nhà ga. Mô hình này đã mang lại lợi nhuận bền vững cho cả doanh nghiệp lẫn chính quyền địa phương, đồng thời giúp giảm thiểu tình trạng ùn tắc giao thông. Tại Đan Mạch, TOD được ứng dụng nhằm xây dựng thành phố xanh và bền vững. Khu đô thị ở Copenhagen là ví dụ điển hình, được phát triển quanh tuyến tàu điện metro mới, tạo nên một không gian hiện đại phục vụ cả nhu cầu sống, làm việc và giải trí. Đặc biệt, Copenhagen đã kết hợp hạ tầng xe đạp với giao thông công cộng để khuyến khích cư dân sử dụng các phương tiện thân thiện với môi trường. Điều này giúp giảm thiểu khí thải, cải thiện chất lượng sống và thu hút thêm nhiều cư dân và doanh nghiệp đến khu vực. Tại châu Á, các thành phố như Thượng Hải và Thâm Quyến, Trung Quốc đã triển khai nhiều dự án TOD quy mô lớn nhằm phát triển đô thị toàn diện. Trong khi đó, Singapore được xem là hình mẫu thành công khi xây dựng các khu đô thị tập trung quanh các nhà ga MRT. Các trạm giao thông tại đây tích hợp nhiều dịch vụ như siêu thị, trường học, công viên, giúp cư dân dễ dàng tiếp cận các tiện ích cần thiết mà không cần phải di chuyển xa. Quý vị và các bạn nghĩ sao về sự phân tích ở trên? Hãy chia sẻ và bình luận cảm nghĩ của bạn bên dưới video. Để ủng hộ kênh, hãy bấm thích video và bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV. Và cũng đừng quên bấm nhận tất cả các thông báo để đón nhận những video mới nhất. Bây giờ,
Xin mời quý vị và các bạn theo Hồ Sơ TV tìm hiểu làm sao để tránh đầu cơ đất, sốt đất ảo đối với dự án đường sắt tốc độ cao. Tránh tình trạng đầu cơ đất, sốt đất ảo tại các khu vực có đường sắt đi qua cũng là một vấn đề quan trọng cần được tính đến. Quỹ đất thuộc khu vực nhà ga rất lớn, thậm chí các nhà ga chính, nếu thực hiện mô hình TOD, có thể lên đến 300 đến 400 ha. Bên cạnh đó, không thể không kể đến các ga phụ, các tuyến đường kết nối. Do vậy, để công bằng, tránh tình trạng sốt đất, trước hết cần xây dựng phương án và mức giá đền bù hợp lý. Khi mọi thứ hợp lý, sẽ không còn sốt đất ảo. Tuy nhiên, như đã phân tích, đường sắt tốc độ cao là một siêu dự án, đi qua nhiều tỉnh thành, cùng với đó là việc phát triển hạ tầng tương xứng tại các tỉnh, thành. Do vậy, việc giá đất tăng cao, tạo ra lợi ích cho cư dân xung quanh khu vực là điều đương nhiên. Người dân sẽ hưởng lợi lớn, từ giá đất tăng, đến các dịch vụ phát triển, và trên hết là hệ thống giao thông kết nối. Dựa trên kinh nghiệm từ các dự án cho thấy, việc tăng giá bất động sản là điều tất yếu. Tuy vậy, vấn đề nằm ở mức độ tăng giá đó sẽ như thế nào, liệu đó có phải là giá thực tế hay chỉ là giá trên thị trường. Điều này phụ thuộc vào nhiều yếu tố như kiểm soát thông tin và cách quản lý. Nếu quý vị và các bạn thấy video này hữu ích thì hãy chia sẻ và bình luận cảm nghĩ của bạn bên dưới video. Để ủng hộ kênh, hãy bấm thích video và bấm đăng ký kênh Hồ Sơ TV. Và cũng đừng quên bấm nhận tất cả các thông báo để đón nhận những video mới nhất trên kênh Hồ Sơ TV. Chính phủ Việt Nam mục tiêu khởi công dự án đường sắt tốc độ cao Bắc Nam vào năm 2027 và đưa dự án hoàn thành năm 2035. Chính phủ khẳng định đây là công trình có tính biểu tượng, ý nghĩa chiến lược, đặc biệt quan trọng về kinh tế, chính trị, xã hội, quốc phòng, an ninh và hội nhập quốc tế. Việc đầu tư tuyến mang lại những lợi ích vô cùng lớn cho nền kinh tế, mở ra không gian phát triển kinh tế mới, nguồn lực mới thông qua khai thác hiệu quả quỹ đất, phát triển công nghiệp xây dựng, công nghiệp vật liệu xây dựng. Với dự án này, ngành đường sắt như khoác lên mình một tấm áo mới, đồng thời giúp tăng thêm gần 1% GDP bình quân mỗi năm của nước ta so với không đầu tư dự án. Vừa qua, Bộ Tư pháp đã tổ chức cuộc họp thẩm định dự thảo nghị quyết của Quốc hội về thí điểm cơ chế đặc thù nhằm phát triển hệ thống mạng lưới đường sắt đô thị tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Theo đại diện Bộ Giao thông Vận tải, việc ban hành nghị quyết thí điểm này là rất cần thiết nhằm huy động mọi nguồn lực hợp pháp để triển khai đầu tư, rút ngắn trình tự, thủ tục và thời gian chuẩn bị đầu tư, đồng thời đẩy nhanh tiến độ thực hiện. Dự thảo nghị quyết đưa ra 8 nhóm cơ chế, chính sách đặc thù, bao gồm huy động nguồn vốn, trình tự, thủ tục thực hiện đầu tư, phát triển theo mô hình TOD, phát triển đô thị theo định hướng giao thông công cộng, phát triển công nghiệp đường sắt, chuyển giao công nghệ và đào tạo nhân lực, chính sách liên quan đến vật liệu xây dựng và bãi đổ thải, phòng, chống tham nhũng, lãng phí, tiêu cực, chính sách riêng cho thành phố Hồ Chí Minh, tổ chức thực hiện dự án, đề xuất huy động vốn và miễn thuế khoa học công nghệ. Một trong những đề xuất đáng chú ý là việc phát hành trái phiếu chính phủ để bổ sung nguồn vốn cho các dự án đường sắt đô thị theo mô hình TOD. Tuy nhiên, đại diện Bộ Tài chính đề nghị cần làm rõ cơ sở pháp lý cho đề xuất này, đồng thời đối chiếu với các quy định tại Luật Quản lý nợ công và Luật Ngân sách nhà nước để đảm bảo tính thống nhất, đồng bộ trong hệ thống pháp luật. Ngoài ra, dự thảo nghị quyết cũng đề xuất miễn thuế thu nhập đối với tổ chức, cá nhân thực hiện các nhiệm vụ khoa học và công nghệ phục vụ dự án đường sắt đô thị.